Hai người đang âu yếm trong nhà vệ sinh, chuẩn bị cho bước tiếp theo. Đột nhiên có một người phụ nữ đi vào nhà vệ sinh, quấy rầy sự lãng mạn của hai người. Người phụ nữ gọi điện và nói rằng gia đình một cô gái tương đối nghèo, để cứu người mẹ yếu đuối, sẵn sàng kết hôn với một gia đình giàu có. Người này đang nói về Yên Ân, bây giờ mẹ cô đã chết. Mối quan tâm duy nhất của cô cũng rời bỏ cô. Tại tang lễ, Abu đích thân đến bày tỏ lời chia buồn, sợ Yên Ân quá đau buồn. Anh an ủi cô. Chẳng phải em vẫn còn có tôi sao? Mọi chuyện sẽ phát triển theo chiều hướng tốt đẹp. Abu trở về nhà, nhưng không biết vợ anh đã đợi anh ở nhà 7 tiếng rồi. Hóa ra chỉ vài ngày trước, trong khi vợ anh đang giặt quần áo cho anh, tìm thấy một sợi tóc mảnh trên bộ đồ của Abu. So sánh cho thấy đó không phải của mình. Điều này khiến cô nghi ngờ. Cùng lúc đó, chồng của Yên Ân cũng phát hiện ra mối quan hệ không phù hợp của họ. Thế là anh ta bắt đầu trả thù Abu. Đầu tiên, bằng chứng âm u ngoại tình được dán khắp nơi. Sau đó anh gọi thẳng cho vợ Abu, nói cho cô ấy sự thật. Mặt khác, người Yên Ân mời Abu đến nhà mình và nói với anh ấy rằng cô sắp ly hôn. Bây giờ nơi này là nơi ở của tôi. Từ nay anh có thể đến đây bất cứ lúc nào. Nếu nhớ cô còn đưa cho anh ta một chiếc chìa khóa. Vợ Abu giận dữ đến hiệu sách. Người bán hàng nói với cô rằng gần đây Abu đi ra ngoài rất nhiều. Nhưng vào lúc này, Abu đã trở lại. Vợ thẳng thắn nói rằng bây giờ tôi không muốn nói những điều vô nghĩa với anh. Sau khi con gái tôi lấy chồng, chúng ta hãy ly hôn. Hình như vợ Abu đã biết hết mọi chuyện. Tôi thấy một người vợ rất tự do và dễ dãi. Abu không nói một lời, chỉ im lặng. Buổi tối, anh ta mời Hilo đi uống rượu với mình. Hilo liên tục thúc giục anh chia tay với Yên Ân. Dù sao con gái cũng đã lớn rồi. Nhưng trái tim Abu chỉ có Yên Ân. Bây giờ anh không thể sống thiếu cô ấy. Ngày hôm sau, Abu đưa con gái đi ăn tối và nói rằng mẹ rất yêu cô. Anh cảm thấy có lỗi với mẹ cô và hy vọng cô tha lỗi cho mình. Mặt khác, Yên Ân đệ đơn ly hôn chồng. Chồng cô bất ngờ nói trước đây tôi muốn ly hôn, nhưng bây giờ tôi không muốn. Sau đó từ chối Yên Ân. Yên Ân giận dữ bước xuống xe và bỏ đi ngay. Yên Ân đang đi bộ trên đường về nhà. Tâm trí cô tràn ngập những kỷ niệm về cô và Abu. Sau khi trở về nhà, Yên Ân thấy Abu đã ngồi trên ghế sofa, rồi ôm lấy anh. Hai người trao đổi vài lời. Sau đó họ bắt đầu có những trao đổi chuyên sâu. Điều gì đó không thể diễn tả được xảy ra tiếp theo. 10 vạn chữ bị lược bỏ ở đây. Ngày hôm sau họ thức dậy và đóng gói hành lý, thể hiện cảm xúc. Họ đã cùng nhau đi du lịch trên một chiếc xe năng lượng mới. Xe chạy trong đường hầm. Không ngờ trên đường lại xảy ra tai nạn. Bản thân Abu không may chết để bảo vệ Yên Ân, còn Yên Ân chỉ bị chảy xước nhẹ, không có gì nghiêm trọng. Yên Ân rất đau lòng. Một năm sau, khi Yên Ân bế đứa con trên tay đến thăm Abu và nói Abu, đây là con của chúng tôi. Thì ra trái ngọt của tình yêu đã ra đời trong đêm đó. Nhìn bức chân dung đen trắng của Abu, Yên Ân không cầm được nước mắt. Cô nghĩ về từng khoảnh khắc cô đã trải qua với anh ấy hồi đó. Bộ phim này kết thúc tại đây. Đăng ký kênh để đón xem những bộ phim hay.